Thưa quý vị, trong địa chính trị, có những thay đổi không bao giờ được công bố bằng thông cáo báo chí. Chúng diễn ra lặng lẽ, từng mét bê tông được đổ xuống, từng tuyến hàng hóa được điều chỉnh, từng thỏa thuận được viết bằng mực vô hình. Và khi thế giới nhận ra, thì mọi thứ đã là sự đã rồi. Ngay lúc này, tại những khu vực tranh chấp ở biên giới Thái Lan-Campuchia, hàng vạn tấn xi măng và cốt thép không được dùng để xây trường học hay bệnh viện, mà để dựng lên những cột mốc chủ quyền mang hình hài tượng Phật. Không tính súng, không tuyên bố, chỉ có một câu hỏi lạnh người. Ai sẽ dám phá bỏ một biểu tượng tâm linh mà không tự sát về mặt chính trị? Và giữa tất cả những cơn sóng ngầm ấy, một mỏ dầu mang tên Hải Sư Vàng bất ngờ nổi lên như một điểm khóa vận mệnh. Không chỉ vì dầu, mà vì những cái tên Mỹ và Hàn Quốc đang cùng đặt cược hàng tỷ đô la vào vùng biển Việt Nam. Khi lợi ích kinh tế đủ lớn, nó trở thành lá chắn cứng hơn thép. Năm 2026 không còn là thời đại của những lời hứa. Đây là thời đại của container, của vệ tinh, của những nước cờ được tính bằng thập kỷ. Nếu rời video này ngay bây giờ, bạn sẽ bỏ lỡ bức tranh toàn cảnh về cách Việt Nam đang đi trên dây giữa các siêu cường để giữ vững long mạch quốc gia trong 10 năm tới. Và đó không phải là một câu chuyện xa xôi, đó là câu chuyện đang diễn ra ngay lúc này. Chào mừng quý vị đến với Hồ sơ tin tức News. Đây là kênh phân tích chuyên sâu các vấn đề thời sự, quân sự, tài chính, đầu tư và địa chính trị. Phần 1. Địa chấn biên giới Tây Nam và lưỡi gươm điều 440. Những gì đang diễn ra tại biên giới Thái Lan-Campuchia vào năm 2026 không đơn thuần là một tranh chấp lãnh thổ cục bộ. Đó là một bài học địa chính trị sống động, nơi quyền lực không được khẳng định bằng lời nói mà bằng hành động cụ thể trên thực địa. Trong kỷ nguyên vùng xám, kẻ chiến thắng không phải là bên bắn phát súng đầu tiên, mà là bên khiến đối phương không thể phản ứng mà vẫn giữ được vẻ ngoài hòa bình. Theo dữ liệu vệ tinh thương mại và các nguồn tin công khai, quân đội Thái Lan đang triển khai một chiến lược được giới phân tích gọi là bê tông hóa chủ quyền. Tại các khu vực nhạy cảm như Nominga hay quần thể đền Takabi, thay vì đóng quân dã chiến hoặc dựng chốt tạm thời, Thái Lan lựa chọn một cách tiếp cận dài hơi hơn. Họ đổ móng bê tông, xây dựng công sự kiên cố, đào hầm ngầm và quan trọng nhất, dựng lên những bức tượng Phật có kích thước lớn, đặt cố định tại các điểm tranh chấp. Đây không phải là một quyết định ngẫu nhiên. Trong không gian văn hóa Đông Nam Á, tượng Phật không chỉ là công trình kiến trúc tôn giáo, mà là biểu tượng tâm linh có sức nặng đặc biệt. Việc phá bỏ hay di rời một bức tượng Phật không còn là hành động quân sự, mà lập tức biến thành khủng hoảng chính trị, ngoại giao và truyền thông. Bằng cách đó, Thái Lan đã tạo ra những cột mốc mềm, không được công nhận chính thức trên giấy tờ, nhưng cực kỳ khó bị xóa bỏ trên thực tế. Đó là chủ quyền được khóa chặt bằng cảm xúc xã hội, chứ không chỉ bằng vũ khí. Ở phía bên kia biên giới, Phnom Penh không chỉ đối mặt với áp lực lãnh thổ, mà còn rơi vào một cơn địa chấn chính trị từ bên trong. Từ khóa điều 440 bất ngờ phủ sóng các diễn đàn, mạng xã hội và giới tinh hoa Campuchia. Điều 440 trong Bộ luật hình sự Campuchia quy định rõ ràng về tội phản quốc đối với lãnh đạo làm mất lãnh thổ quốc gia. Trong bối cảnh hiện tại, điều luật này không còn nằm trên giấy mà trở thành một lưỡi gươm Damocles treo lơ lửng trên đầu Thủ tướng Hun Manet. Sự phẫn nộ của dư luận Campuchia không chỉ xuất phát từ nguy cơ mất đất, mà từ cảm giác bị phản bội bởi những bảo đảm an ninh từng được hứa hẹn. Trong nhiều năm, chính quyền Campuchia đã đặt cược gần như toàn bộ vào dòng vốn, ảnh hưởng và sự bảo trợ chiến lược từ Bắc Kinh. Tuy nhiên, khi các động thái thực địa của Thái Lan ngày càng rõ ràng, Trung Quốc lại lựa chọn thái độ im lặng quan sát, không có tuyên bố cứng rắn, không có động thái can thiệp. Giới phân tích tại Phnom Penh bắt đầu nhận ra một sự thật phũ phàng. Trong bàn cờ lớn, Trung Quốc không có động cơ đánh đổi mối quan hệ kinh tế thương mại sâu rộng với Thái Lan chỉ để bảo vệ lợi ích lãnh thổ cho Campuchia. Khi lợi ích không đủ lớn, cam kết chiến lược cũng trở nên mong manh. Nhận thức này gây ra một cú sốc tâm lý trong giới tinh hoa Campuchia, bởi nó phơi bày giới hạn thực tế của việc chọn phe một chiều. Trong khi đó, tác động của bất ổn biên giới không dừng lại ở đường ranh lãnh thổ. Tại khu vực Ba Vét, tỉnh Svay Rieng, sát cửa khẩu Mộc Bài của tỉnh Tây Ninh, một dạng nguy cơ khác đang âm thầm phình to. Sau khi Thái Lan mạnh tay quét sạch các tổ chức lừa đảo xuyên quốc gia, dòng tội phạm này không biến mất mà chỉ dịch chuyển địa lý. Campuchia, với những khoảng trống quản lý và lợi ích ngầm, nhanh chóng trở thành điểm đến mới. Các thành phố ma mọc lên dọc biên giới, được vận hành bởi những công ty bình phong, nhắm trực tiếp vào nạn nhân Việt Nam.
Theo số liệu từ cơ quan chức năng, hàng trăm người đã bị lừa đảo với tổng thiệt hại lên tới hơn 160 tỷ đồng. Điều đáng lo ngại không chỉ là số lượng mà là cơ chế hoạt động. Các đường dây này sử dụng chính điện lưới và cáp quang phim Internet từ Việt Nam để tấn công người Việt Nam. Về bản chất, đây là một dạng an ninh ký sinh, nơi hạ tầng quốc gia bị lợi dụng để gây tổn hại cho chính xã hội trong nước. Từ góc nhìn chiến lược, đây không còn là vấn đề tội phạm thông thường, nó là biểu hiện của an ninh phi truyền thống, gắn chặt với bất ổn chính trị khu vực. Khi một quốc gia suy yếu trong kiểm soát biên giới, các mối đe dọa sẽ tự động lan sang quốc gia láng giềng, bất chấp mọi tuyên bố hữu nghị. Với Việt Nam, biên giới Tây Nam vì thế không chỉ là câu chuyện phòng thủ lãnh thổ, mà là tuyến đầu của cuộc chiến bảo vệ ổn định xã hội. Tất cả những diễn biến này gửi đi một thông điệp rõ ràng, trong kỷ nguyên hiện đại, chủ quyền không còn được quyết định bởi một hiệp thước ký kết trong phòng họp kín. Nó được quyết định bởi ai là người hiện diện trước, ai xây dựng trước và ai tạo ra những sự đã rồi đủ tinh vi để đối phương không thể phản ứng mà vẫn giữ được vẻ ngoài hòa bình. Và nếu những cơn sóng tại biên giới Thái Lan-Campuchia mới chỉ là sóng gần bờ, thì ở một nơi xa hơn, dưới bề mặt yên tĩnh của ngoại giao Đông Bắc Á, một cơn sóng ngầm khác đang hình thành. Một bức mật thư, một lời đề nghị và một phép thử có khả năng kéo Việt Nam vào những lựa chọn khó khăn nhất sau chiến tranh lạnh. Đó sẽ là câu chuyện của phần sau. Phần 2. Mật thư Bình Nhưỡng và lá chắn kinh tế, hải sư vàng. Nếu những bất ổn tại biên giới Tây Nam là dạng xung đột hữu hình, có thể quan sát bằng vệ tinh và bê tông cốt thép, thì những gì diễn ra trong kênh ngoại giao giữa Việt Nam và Triều Tiên lại thuộc về một thế giới hoàn toàn khác. Thế giới của tín hiệu kín, thông điệp mập mờ và những đề nghị được cân đo bằng hậu quả nhiều hơn bằng lợi ích trước mắt. Trong thế giới đó, không có khán giả, không có tuyên bố chung và cũng không có chỗ cho những sai lầm ngây thơ. Theo các nguồn tin ngoại giao chưa được xác nhận chính thức nhưng được giới quan sát khu vực thảo luận rộng rãi, giai đoạn cuối năm 2025 và đầu năm 2026 đã chứng kiến một kênh tiếp xúc đặc biệt giữa Hà Nội và Bình Nhưỡng. Chuyến thăm của Tổng bí thư Tô Lâm tới Triều Tiên được xem là một cột mốc hiếm hoi, không chỉ vì tần suất tiếp xúc hạn chế giữa hai nước, mà vì bối cảnh địa chính trị nhạy cảm mà nó diễn ra. Trên giấy, đây là một giao dịch tưởng như đôi bên cùng có lợi. Việt Nam có thế mạnh nông nghiệp, Triều Tiên có kinh nghiệm phát triển công nghệ tên lửa trong điều kiện bị cô lập. Nhưng trong địa chính trị, không có món quà nào là miễn phí. Đối với Hà Nội, lời đề nghị này giống như một trái táo tẩm độc, hấp dẫn ở bề ngoài nhưng tiềm ẩn nguy cơ phá vỡ toàn bộ thế cân bằng chiến lược mà Việt Nam đã dày công xây dựng suốt nhiều thập kỷ. Chấp nhận một liên kết quân sự thực chất với Bình Nhưỡng đồng nghĩa với việc Việt Nam tự đặt mình vào vùng ảnh hưởng trực tiếp của các cơ chế trừng phạt quốc tế, đặc biệt là trừng phạt thứ cấp từ Mỹ và các đồng minh. Trong bối cảnh nền kinh tế Việt Nam phụ thuộc sâu vào xuất khẩu và chuỗi cung ứng toàn cầu, đây là rủi ro mang tính hệ thống. Chính vì vậy, cách tiếp cận của Hà Nội được giới quan sát đánh giá là thận trọng đến mức lạnh lùng. Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ Triều Tiên trong những lĩnh vực hợp pháp như lương thực, nhân đạo và hợp tác dân sự, nhưng cố tình giữ một vùng xám chiến lược đối với các đề nghị quân sự nhạy cảm. Đây là biểu hiện rõ nét của bản lĩnh ngoại giao cây tre, mềm dẻo trong hình thức nhưng cứng rắn ở gốc rễ lợi ích. Việt Nam không từ chối thẳng, nhưng cũng không bước qua lằn ranh khiến mình trở thành một mắt xích trong bất kỳ liên minh quân sự đối đầu nào. Trong khi kênh ngoại giao với Triều Tiên diễn ra trong im lặng, thì trên một mặt trận khác, Việt Nam lại chủ động tạo ra tiếng vang bằng một nước cờ hoàn toàn khác, kinh tế năng lượng. Sự xuất hiện của mỏ dầu Hải Sư Vàng tại lô 15/2/17 thuộc Bồn Trũng Cửu Long nhanh chóng thu hút sự chú ý của giới tài chính và chiến lược quốc tế. Với trữ lượng ước tính hơn 430 triệu thùng dầu, đây không chỉ là một phát hiện thương mại mà là một đòn bẩy địa chính trị. Điểm then chốt của Hải Sư Vàng không nằm ở con số trữ lượng mà nằm ở cấu trúc sở hữu. Việc Murphy Oil của Mỹ nắm 40% và giữ vai trò nhà điều hành, cùng với sự tham gia của SK Earthon từ Hàn Quốc và PVEP của Việt Nam, đã biến dự án này thành một liên minh lợi ích đa quốc gia. Khi hàng tỷ đô la vốn đầu tư được rót xuống một mỏ dầu cách bờ Việt Nam chỉ 64 km, lợi ích kinh tế của Washington và Hàn Quốc tự động gắn chặt với sự ổn định tại khu vực này. Đây là nghệ thuật dùng kinh tế để bảo vệ chủ quyền ở mức độ tinh vi cao. Việt Nam không cần tuyên bố cứng rắn, cũng không cần phô trương quân sự, chỉ cần đảm bảo rằng mọi hành động gây hấn nhằm vào giàn khoan cũng đồng nghĩa với việc gây tổn hại trực tiếp đến lợi ích của các cường quốc kinh tế.
Trong thế giới hiện đại, nơi lợi ích tài chính thường được bảo vệ quyết liệt hơn cả tuyên bố chính trị, đây là dạng lá chắn mềm nhưng có sức răn đe thực tế. Tuy nhiên, cái giá của việc mời gọi các đối tác lớn không bao giờ là con số 0. Dưới nhiệm kỳ mới, Tổng thống Donald Trump đã tái khẳng định chính sách thuế quan cứng rắn, với mức thuế từ 10% đến 50% áp lên hàng hóa nhập khẩu như một công cụ ép buộc các quốc gia phải bộc lộ rõ lập trường hơn. Trong bối cảnh đó, Việt Nam vừa là tốt đối tác kinh tế quan trọng, vừa là đối tượng chịu áp lực chiến lược. Cảng Cam Ranh, với vị trí chiến lược bậc nhất Đông Nam Á, một lần nữa lọt vào tầm ngắm của Washington. Dưới danh nghĩa dịch vụ hậu cần và thương mại, Washington mong muốn mở rộng sự hiện diện tại đây. Nhưng đối với Hà Nội, ranh giới giữa hợp tác kinh tế và sự hiện diện quân sự là lằn ranh đỏ không thể xóa nhòa, bởi nó trực tiếp va chạm với chính sách quốc phòng 4.0. Bất kỳ bước đi thiếu kiểm soát nào cũng có thể phá vỡ thế cân bằng mong manh giữa lợi ích kinh tế và tự chủ chiến lược. Phần thưởng mà Việt Nam theo đuổi không phải là sự bảo trợ của một cường quốc, mà là khả năng tự bảo vệ mình bằng cách đan cài lợi ích của nhiều bên. Nhưng để duy trì thế đi trên dây này, kinh tế và ngoại giao thôi là chưa đủ. Trong một thế giới nơi các vùng xám ngày càng mở rộng, Việt Nam cần một nền tảng răn đe đủ mạnh để đảm bảo rằng mọi toan tính xâm phạm phải trả giá. Và chính ở điểm này, câu chuyện sẽ chuyển sang một hình thái khác, an ninh cứng, công nghệ quân sự và những con quái vật ngụy trang dưới lớp vỏ container. Phần 3. Quái thú container và lưới răn đe bảo vệ long mạch. Nếu ngoại giao là nghệ thuật trì hoãn xung đột và kinh tế là công cụ làm mềm các toan tính đối đầu, thì an ninh, quốc phòng vẫn là lớp nền cuối cùng bảo đảm rằng mọi cuộc mặc cả đều diễn ra trong giới hạn cho phép. Năm 2026, Việt Nam bước vào một giai đoạn đặc biệt nhạy cảm khi các áp lực bên ngoài hội tụ cùng những mốc chính trị quan trọng bên trong, buộc hệ thống an ninh phải vận hành ở trạng thái cảnh giác cao nhất. Đại hội Đảng Toàn quốc lần thứ 14 không chỉ là một sự kiện chính trị nội bộ, mà còn là một điểm thử đối với năng lực bảo vệ ổn định quốc gia trong môi trường an ninh vùng xám. Bài học từ vụ tấn công tại Đắk Lắk năm 2023 vẫn còn nguyên giá trị cảnh báo. Những mối đe dọa hiện đại không cần quy mô lớn, không cần lực lượng đông đảo, mà chỉ cần đúng thời điểm và đúng mục tiêu để gây ra hiệu ứng lan tỏa. Chính vì vậy, Hà Nội trong giai đoạn này không chỉ là một thủ đô hành chính, mà được vận hành như một pháo đài đa tầng. Một trong những điểm nhấn đáng chú ý là sự hiện diện của Trung đoàn tên lửa 236 với hệ thống phòng không SPIDR. Đây không đơn thuần là một vũ khí phòng không tầm ngắn. Trong cấu hình hiện đại, SPIDR được tối ưu hóa để đối phó với các mối đe dọa bay thấp, từ UAV trinh sát cho đến các thiết bị mang chất nổ tự chế. Quan trọng hơn, Việt Nam không chỉ đặt trọng tâm vào khả năng tiêu diệt, mà tích hợp mạnh các hệ thống tác chiến điện tử nhằm áp chế, vô hiệu hóa và thậm chí bắt sống UAV. Cách tiếp cận này phản ánh một tư duy an ninh trưởng thành, kiểm soát mối đe dọa mà không tạo ra thảm họa thứ cấp cho khu dân cư đông đúc. Tuy nhiên, lớp răn đe thực sự gây chú ý cho giới quan sát quốc tế lại không nằm trên bầu trời Hà Nội, mà lăn bánh âm thầm trên các tuyến cao tốc. Việc Viettel công bố hệ thống pháo phản lực mô đun hóa được ngụy trang hoàn toàn trong container tiêu chuẩn đã tạo ra một làn sóng phân tích trong cộng đồng quân sự khu vực. Trong kỷ nguyên vệ tinh thương mại và UAV trinh sát dày đặc, yếu tố sống còn của lực lượng răn đe không còn là hỏa lực tuyệt đối, mà là khả năng tồn tại và bất ngờ. Container trong bối cảnh này trở thành một phát minh chiến lược. Một chiếc xe container trên đường quốc lộ không mang bất kỳ dấu hiệu quân sự nào, không thu hút sự chú ý, không tạo ra tín hiệu cảnh báo. Nó có thể chở hàng tiêu dùng, vật liệu xây dựng hoặc một mô đun tên lửa sẵn sàng khai hỏa. Sự mơ hồ này khiến mọi tính toán tấn công phủ đầu trở nên cực kỳ rủi ro, bởi không ai có thể chắc chắn đâu là mục tiêu quân sự thực sự. Bên cạnh yếu tố bất ngờ, mô đun hóa mang lại lợi thế về tốc độ và khả năng duy trì hỏa lực. Việc thay đạn không còn là quá trình nạp từng quả tên lửa riêng lẻ, mà là thay toàn bộ khối container, nhanh và gọn như thay một đơn vị hậu cần. Trong một kịch bản xung đột cường độ cao nhưng ngắn hạn, tốc độ tái triển khai này có thể tạo ra khác biệt mang tính quyết định. Quan trọng hơn cả là yếu tố tự chủ. Hệ thống điều khiển hỏa lực do Viettel tự phát triển giúp Việt Nam thoát khỏi nỗi ám ảnh bị khóa mã, bị vô hiệu hóa từ xa hay bị chi phối bởi các điều kiện chính trị của nhà cung cấp nước ngoài.
Trong một thế giới nơi công nghệ quân sự ngày càng gắn chặt với quyền kiểm soát phần mềm, khả năng làm chủ bộ não của vũ khí quan trọng không kém gì tầm bắn hay sức công phá. Giới chuyên gia quốc phòng khu vực mô tả cách tiếp cận này bằng một khái niệm ngắn gọn là nhím biển. Việt Nam không cần vươn ra xa để đe dọa ai, nhưng bất kỳ lực lượng nào có ý định tiếp cận hoặc gây sức ép đều phải đối mặt với một hệ thống răn đe phân tán, khó lường và đủ sức gây tổn thất nghiêm trọng. Những thông tin về tầm bắn 300 km, 600 km và các nghiên cứu hướng tới ngưỡng xa hơn không phải để phô trương mà là định hình nhận thức chiến lược của đối phương. Song song với các mối đe dọa quân sự thuần túy, Việt Nam cũng phải đối diện với những nguy cơ an ninh không truyền thống mang tính lai ghép. Đề xuất mở tuyến tàu cao tốc từ Kép của Campuchia sang Phú Quốc là một ví dụ điển hình. Trên bề mặt, đây là một dự án du lịch và giao thương hấp dẫn, nhưng dưới lăng kính an ninh, vị trí địa lý của Kép gần căn cứ Ream với sự hiện diện của các yếu tố quân sự nước ngoài khiến dự án này mang dáng dấp của một con ngựa dỗ thành Troy. Phú Quốc không chỉ là trung tâm du lịch mà là điểm nút chiến lược ở Vịnh Thái Lan. Việc rộng mở luồng di chuyển nếu thiếu kiểm soát sinh trắc học, tình báo và an ninh hàng hải chặt chẽ có thể biến hòn đảo này thành mục tiêu trinh sát, thâm nhập hoặc tội phạm xuyên quốc gia. Bài toán đặt ra cho Việt Nam không phải là đóng cửa mà là mở cửa có điều kiện, nơi mỗi dòng khách, mỗi tuyến tàu đều nằm trong tầm giám sát chủ động. Tất cả những mảnh thép này, từ Spider trên bầu trời, container trên mặt đất cho đến các tuyến hàng hải, tạo thành một mạng lưới răn đe đa tầm. Đây không phải là sức mạnh để tấn công, mà là năng lực khiến đối phương phải cân nhắc kỹ lưỡng trước mọi hành động. Trong địa chính trị hiện đại, đôi khi điều quan trọng nhất không phải là bạn có thể làm gì, mà là bạn khiến người khác tin rằng cái giá phải trả sẽ vượt quá lợi ích họ theo đuổi. Và chính từ nền tảng răn đe thầm lặng đó, Việt Nam mới có đủ không gian để tiếp tục chiến lược đi trên dây giữa các cường quốc, không bằng sự yếu thế, mà bằng sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Khi súng đã được nạp đạn, nhưng vẫn nằm yên, đó là lúc hòa bình có giá trị thực sự. Nhưng để đạt được trạng thái ấy, mọi lớp phòng thủ phải được xây dựng trước khi cơn bão xuất hiện. Đúc kết, tự chủ chiến lược trong kỷ nguyên vùng xám. Khi ghép lại toàn bộ bức tranh địa chính trị Việt Nam năm 2026, từ biên giới Tây Nam cho tới Biển Đông, từ ngoại giao kín ở Đông Bắc Á đến những hệ thống răn đe âm thầm trong nước, một kết luận nổi lên rõ ràng: Việt Nam đang bước vào giai đoạn mà chủ quyền không còn được bảo vệ bằng tuyên bố, mà bằng năng lực tạo ra và duy trì thế cân bằng. Đây không phải là thời đại của những hiệp ước mang tính biểu tượng, mà là thời đại của vùng xám, nơi mọi sai lầm đều bị khai thác và mọi khoảng trống đều bị lấp đầy bằng hành động. Bài học từ biên giới Thái Lan, Campuchia cho thấy một thực tế lạnh lùng. Trên thực địa, ai đến trước, xây trước và khóa chặt được phản ứng của đối phương thì người đó nắm thế chủ động. Những cột mốc mềm bằng bê tông và biểu tượng tâm linh là lời cảnh báo rõ ràng về cái giá của sự phụ thuộc chiến lược. Chủ quyền nếu không được bảo vệ bằng hiện diện thực tế sẽ dần bị bào mòn mà không cần tiếng súng. Ở tầng sâu hơn, câu chuyện mật thư từ Bình Nhưỡng phản ánh thách thức lớn nhất của một quốc gia tầm trung trong thế giới phân cực. Làm thế nào để tận dụng cơ hội mà không trở thành công cụ? Sự thận trọng của Hà Nội cho thấy một nguyên tắc xuyên suốt: không có lợi ích ngắn hạn nào đáng để đánh đổi khả năng tự chủ dài hạn. Ngoại giao cây tre không phải là né tránh lựa chọn, mà là chủ động kéo giãn không gian chiến lược để không bị ép vào thế đối đầu. Song song với đó, mỏ dầu Hải Sư Vàng minh chứng cho một cách tiếp cận tinh vi hơn, dùng kinh tế để khóa an ninh. Khi lợi ích của các cường quốc gắn chặt với sự ổn định của Việt Nam, thì chủ quyền không còn là câu chuyện đơn độc. Tuy nhiên, cái giá của việc đan cài lợi ích luôn đi kèm áp lực chính trị, thuế quan và những yêu cầu ngầm. Điều đó buộc Việt Nam phải duy trì một năng lực răn đe đủ mạnh để không bị cuốn theo quỹ đạo của bất kỳ ai. Chính tại điểm này, vai trò của quốc phòng tự chủ trở nên then chốt. Những hệ thống phòng không, những quái thú container hay mạng lưới kiểm soát an ninh phi truyền thống không nhằm mục đích phô trương sức mạnh. Chúng tồn tại để gửi đi một thông điệp duy nhất: Việt Nam không tìm kiếm xung đột, nhưng cũng không chấp nhận bị áp đặt. Hòa bình chỉ có ý nghĩa khi nó được bảo vệ bởi năng lực thực tế, chứ không phải bởi hy vọng. Trong một thế giới mà các siêu cường ngày càng sẵn sàng dùng kinh tế, công nghệ và vùng xám để tái định hình trật tự, lựa chọn của Việt Nam là tiếp tục đi trên dây. Nhưng đó không phải là sự liều lĩnh, đó là một nghệ thuật cân bằng được xây dựng trên hiểu biết sâu sắc về giới hạn của mình,
về tham vọng của người khác và về cái giá phải trả nếu đánh mất tự chủ. Chuẩn bị cho kịch bản xấu nhất không phải để bi quan mà để đảm bảo rằng hòa bình khi đến là một lựa chọn bền vững chứ không phải sự may rủi.